After one, you put one, two, one, yeah, two. Good. Give me one, two, one, two, and four, three. Good. Ready? 5, 6, 7, 4. One. Nó tổng rồi. One, two. Tính cho gạt em phô đi họ gạt được một thì các bạn biết là độ một cái là cả mát chỗ ô không phải gì ra ô cái nữa ô đó ô one ô after baby after chưa bao nhiêu ô để baby kita makan go ready after go one ô tính toàn tiếng Anh tí con gần như này tí con ồ căng rồi tí con hai con các bạn đang xem nào tí con một nha đây là tiếng Anh cả nhà ok nào tiếng Anh đen lái ô các bạn chuẩn các bạn gợi lên hoa nó lại